Nếu một sáng mai tỉnh dậy, bạn thấy chiếc điện thoại trong tay không còn sóng, màn hình vẫn sáng nhưng lặng im như viên đá. Bạn mở tivi, không có gì cả, bật máy tính, mọi thứ đông cứng như đã chết. Bạn ra ban công nhìn xuống phố, không còi xe, không tiếng người, đèn đường tắt ngấm, quán xá đóng kín cửa, và kỳ lạ hơn cả là sự im lặng tuyệt đối, như thể Hà Nội vừa bước vào một cõi hư vô. Liệu đó có phải là một giấc mơ? Hay là một ngày tận thế đang khẽ gõ cửa? Một cơn bão, không mưa, không sấm sét, không gió giật. Một loại bão không ai có thể nhìn thấy bằng mắt thường. Nó đến từ xa, rất xa, cách trái đất 150 triệu cây số, từ một nơi tưởng như thân quen, nhưng cũng đầy bí ẩn, mặt trời. Bạn có bao giờ nghĩ rằng chỉ cần một cái nhấp mắt của nó, chỉ cần một vụ phun trào bất ngờ, toàn bộ hành tinh của chúng ta sẽ rơi vào trạng thái tê liệt, mất điện, mất GPS, mất Internet, mất liên lạc, và có thể mất cả niềm tin rằng con người là trung tâm vũ trụ. Sáng sớm hôm đó, cụ Thành, một cụ già 78 tuổi sống ở khu tập thể cũ trên phố Trần Phú, thức dậy như thường lệ. Cụ có thói quen ngồi bên cửa sổ mỗi sáng, nhấm nháp một chén trà sen, lắng nghe Hà Nội thức dậy. Nhưng hôm nay, không có gì cả. Không tiếng xe buýt, không tiếng trẻ con đi học, không tiếng giao bánh mì đầu ngõ. Cụ Thành ngồi lặng thinh. Đôi mắt mờ đục nhìn ra thành phố ngưng đọng, như bức ảnh đen trắng đã lỗi thời. Không khí không có mùi khói xe. Gió không mang theo tiếng người. Mọi thứ như vừa bị bóp nghẹt bởi một bàn tay vô hình. Và rồi, cụ buột miệng hỏi cháu gái. Thành phố này, chết rồi sao con? Câu hỏi ấy không phải là ví von. Đó là viễn cảnh thực sự mà nhân loại có thể đối mặt. Một cú đánh từ bầu trời, đủ để cuốn phăng tất cả những gì chúng ta mất cả thế kỷ để xây dựng. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá 3 điều cốt lõi. Thứ nhất, siêu bão mặt trời thực sự là gì, và vì sao chỉ một lần phun trào, nó có thể làm sụp đổ cả nền văn minh số. Thứ hai, điều gì sẽ xảy ra nếu vệ tinh ngưng hoạt động, lưới điện gục ngã, và Internet toàn cầu biến mất trong vài giờ? Bạn và tôi liệu có đủ khả năng sinh tồn? Và thứ ba, quan trọng nhất, nhân loại có thể làm gì để không bị nhấn chìm bởi cơn giông vô hình từ vũ trụ kia? Làm thế nào để chúng ta bảo vệ bản thân, gia đình và thế giới mà ta yêu thương? Hãy nghĩ kỹ một lần nữa. Nếu mặt trời, nguồn sống của chúng ta, bỗng trở mặt, bạn sẽ sống như thế nào trong một thế giới không còn điện, không còn kết nối và không còn ai để gọi? Bạn đã sẵn sàng chưa? Trước khi đi sâu vào chi tiết, hãy cùng tôi quay ngược thời gian, đi về phía mặt trời, nơi mà những vụ nổ vô hình vẫn đang âm thầm tích tụ, đợi chờ một khoảnh khắc duy nhất để bùng lên. Dưới ánh mặt trời rực rỡ mỗi sáng, có mấy ai từng ngờ rằng thứ ánh sáng ấy, vốn được xem là sự sống, lại có ngày trở thành kẻ sát nhân thầm lặng. Chúng ta gọi đó là ông mặt trời, thân thiện, ấm áp, nhưng đằng sau vẻ dịu dàng ấy là một lò phản ứng hạt nhân khổng lồ, không ngủ, không ngừng và cũng không nương tay khi nổi giận. Trong lòng mặt trời, hàng tỷ vụ nổ hạt nhân nhỏ bé xảy ra mỗi giây. Chúng giải phóng nguồn năng lượng đủ nuôi sống cả một hành tinh và cũng đủ để thiêu rụi nó. Mỗi 11 năm, mặt trời bước vào giai đoạn được gọi là cực đại, một thời kỳ mà nó trở nên bất ổn nhất, hung hăng nhất và nguy hiểm nhất. Những đốm đen xuất hiện trên bề mặt không phải là vết bẩn, mà là dấu hiệu của giông tố đang tích tụ. Và khi nó bùng nổ, không phải là một tiếng nổ như ta vẫn tưởng, mà là một cơn sóng ánh sáng và vật chất phóng ra không gian với vận tốc hàng triệu cây số mỗi giờ. Có một hiện tượng tên là lóa mặt trời. Nó xảy ra khi một vụ nổ cực mạnh trên bề mặt mặt trời tạo ra bức xạ ion hóa cường độ cao, đến mức chỉ trong vài phút, toàn bộ tầng khí quyển trên cao của trái đất biến động dữ dội, khiến tín hiệu vô tuyến bị bóp nghẹt. Hãy tưởng tượng bạn đang bay trên một chuyến bay quốc tế, và đột ngột, radar mất tín hiệu. Máy bay không thể liên lạc với đài kiểm soát. Năm 2003, một vụ lóa mặt trời lớn nhất từng ghi nhận, cấp 1045, đã khiến hệ thống radar hàng không châu Âu và Mỹ mù tịt trong nhiều giờ liền. Đó chỉ là ánh sáng, nhưng nó mang theo sức mạnh để làm tê liệt cả một châu lục. Có một người, anh ấy làm việc ở trạm quan sát không gian tại Philippines, kể rằng: hôm ấy, tôi đang trực, trên màn radar, một chấm đỏ nhỏ lóe lên. Rồi nó lớn dần, cho đến khi cả bản đồ như đang cháy. Sau đó,
hệ thống mất tín hiệu, toàn bộ dữ liệu nhảy múa như ma nhập. Tôi ngồi sững, không hiểu chuyện gì đang xảy ra, chỉ biết rằng mình đang chứng kiến thứ gì đó vượt ngoài khả năng con người kiểm soát. Nhưng những tia lóa mặt trời mới chỉ là khúc dạo đầu. Khi mặt trời hắt hơi mạnh hơn, nó không chỉ phát ra ánh sáng, mà còn thổi bay một phần bầu khí quyển của chính nó. Những đám mây plasma nặng bằng hàng tỷ tấn, chứa đầy proton, electron mang điện tích, bị phóng ra không gian. Người ta gọi hiện tượng đó là CME, phun trào khối vành nhật hoa. Nếu đám mây đó bay đúng hướng trái đất, nó sẽ va chạm với từ trường hành tinh, gây ra những đợt báo điện từ khủng khiếp. Các hạt mang điện xâm nhập vào tầng tư quyển, tạo ra dòng điện cảm ứng trên bề mặt. Những dòng điện ấy chạy dọc theo các đường dây điện dài, làm quá tải máy biến áp, khiến chúng nổ tung, không khác gì lựu đạn. Báo điện tử được phân loại từ G1 đến G5. G1 là nhẹ, như cơn gió lướt qua mặt hồ. Nhưng G5 là báo cuồng nổ, đủ để làm tan chảy lưới điện, đánh gãy vệ tinh và khiến cực quang xuất hiện ngay giữa vùng nhiệt đới, nơi chưa từng thấy ánh sáng đó bao giờ. Năm 1859, thế giới từng chứng kiến một cơn bão mặt trời lớn nhất lịch sử. Người ta gọi nó là sự kiện Carrington. Bầu trời Cuba đỏ rực. Tín hiệu điện báo thời đó vốn đơn sơ, bốc cháy. Nhân viên bị giật điện khi đang gõ máy, dù hệ thống đã rút phích cắm. Nếu điều đó xảy ra vào hôm nay, với hàng trăm nghìn vệ tinh trên quỹ đạo, với lưới điện toàn cầu chằng chịt, với thế giới phụ thuộc từng giây vào kết nối, bạn có hình dung được hậu quả sẽ ra sao không? Và rồi, người ta nhìn về tương lai gần, nơi năm 2025 được dự báo là đỉnh cực đại tiếp theo của chu kỳ mặt trời thứ 25. Số lượng vết đen đang tăng lên, tần suất các vụ lóa mạnh và CME xuất hiện dày đặc. Các trạm quan sát như GOES-18, SOHO và những vệ tinh ở điểm Lagrange L1 đã phát hiện hàng loạt tín hiệu đáng ngờ. Câu hỏi không còn là nếu, mà là khi nào? Giả sử một CME cấp G5 đang bay về phía trái đất, ta có thể biết trước vài giờ. Nhưng liệu từng ấy thời gian có đủ để đưa hàng chục nghìn vệ tinh vào trạng thái ngủ? Có đủ để giúp phích hàng triệu máy biến áp khỏi dòng điện? Có đủ để cảnh báo người dân rằng thời đại kỹ thuật số sắp chấm dứt? Người kỹ sư Philippines ấy, từ cái ngày radar lóe sáng đỏ, anh bắt đầu viết nhật ký. Không phải để ghi chép số liệu khoa học, mà là để lưu giữ những suy nghĩ cuối cùng của một người từng tin rằng công nghệ có thể kiểm soát vũ trụ. Và anh chưa bao giờ nói với ai điều này. Tôi không sợ ánh sáng từ mặt trời. Tôi sợ cái im lặng tuyệt đối sau khi nó đi qua. Từ những giây phút đó, chúng ta bước vào một vùng xám, nơi sự thật đang mờ dần như sóng radio yếu ớt giữa cơn bão điện tử. Nếu mọi thứ phụ thuộc vào vệ tinh, điện thoại, bản đồ, ngân hàng, bệnh viện đều ngừng hoạt động, thì câu hỏi không còn là ta còn gì, mà là liệu ta còn lại ai? Bạn mở Google Maps và nó trắng xóa. Bạn bấm số gọi người thân, nhưng thứ bạn nghe không phải là giọng nói, mà là một khoảng lặng, lạ lùng và vô vọng. Bạn định nhắn tin, nhưng sóng biến mất. Bạn bật TV, mạng lỗi, bấm nút gọi taxi, ứng dụng báo không kết nối. Cơn hoảng loạn không đến từ một tiếng nổ. Nó đến từ sự im lặng toàn diện của thế giới số. Chúng ta vẫn nghĩ rằng mặt trời chỉ ảnh hưởng đến cây cối, khí hậu, nhưng thực ra, nó đang giữ trong tay một sợi dây, nối với tất cả mọi công nghệ mà con người hiện đại lệ thuộc. Hãy tưởng tượng, một chiếc điện thoại thông minh ngày nay không thể hoạt động nếu không có tín hiệu vệ tinh. Hệ thống GPS, thứ dẫn đường cho mọi thứ từ xe hơi, tàu thủy, máy bay, đến cả các gói hàng Shopee bạn đặt tối qua, đều dựa vào hệ thống định vị vệ tinh toàn cầu. Các vệ tinh này nằm cách chúng ta hàng trăm cây số, lơ lửng như những chiếc lá giữa không gian đen đặc. Và khi một cơn CME, một đám mây plasma chứa đầy hạt mang điện, lao tới, thì lớp bảo vệ mỏng manh ấy không khác gì chiếc thuyền nan giữa bão dữ. Năm 2022, Space phóng lên 49 vệ tinh Starlink để mở rộng mạng Internet toàn cầu. Chưa đầy 24 giờ sau, một đợt CME cấp thấp, chỉ khoảng G2, quét qua. Kết quả, 40 vệ tinh rơi khỏi quỹ đạo, cháy rụi khi tái nhập khí quyển. Chỉ một cơn gió nhẹ từ mặt trời thôi đã đủ khiến cả một thế hệ vệ tinh tan biến. Và bạn có biết không, những vệ tinh ấy chỉ là giọt nước giữa đại dương. Hiện nay, nhân loại có hơn 6.000 vệ tinh đang hoạt động, bao gồm cả liên lạc, định vị, thời tiết, quân sự. Nếu một cơn CME mạnh hơn xuất hiện,
tất cả chúng có thể đồng loạt lặng im. Và khi đó, thế giới sẽ rơi vào một màn đêm khác, màn đêm công nghệ. Trên chuyến bay đêm từ Tokyo về Tân Sơn Nhất, cơ trưởng Đoàn Hữu Thị, người có hơn 30 năm kinh nghiệm, kể lại một đêm, không bao giờ quên. Anh nhớ rõ, lúc ấy máy bay đang ở vùng Biển Đông, bầu trời yên, không mây. Bỗng toàn bộ hệ thống điều hướng báo lỗi. Màn hình định vị nhấp nháy, rồi tắt hẳn. Sóng vô tuyến không thể liên lạc với mặt đất. Chúng tôi chỉ còn bản đồ giấy, la bàn cơ học và kinh nghiệm. Tổ bay chuyển sang chế độ bay tay, không còn hệ thống tự động hỗ trợ. Lúc đó, không ai dám thở mạnh. Cơ trưởng Thịnh kể lại trong một buổi chia sẻ kín tại Nội Bài. Họ đã hạ cánh an toàn. Nhưng điều khiến cơ trưởng day dứt là cái cảm giác. Thế giới tưởng như hiện đại lắm, mà chỉ một đợt nhiễu từ không gian cũng đủ làm nó tắt ngúm như một bóng đèn chập điện. Mọi thứ bạn đang dùng, từ điện thoại, thẻ ngân hàng, hệ thống cảnh báo cháy, xe tự lái, cho đến cả dự báo thời tiết hôm nay, đều gắn chặt với vệ tinh. Khi vệ tinh ngừng hoạt động, bản đồ lạc hướng, tàu biển không xác định được vị trí, máy bay bị mất điều khiển và Internet tan biến. Tệ hơn, các giao dịch ngân hàng số, chuyển khoản, ví điện tử, thanh toán quốc tế sẽ bị đình trệ. Một cú nhấp chuột trở thành cú thất bại. Một quét thẻ chỉ còn là thao tác vô nghĩa. Bạn tưởng tượng thế giới sẽ ra sao? Khi bạn không thể tìm đường, không thể liên lạc, không thể rút tiền. Khi bạn bị cắt đứt khỏi toàn bộ hệ thống vận hành của nhân loại. Đây mới chỉ là một phần nhỏ của hệ lụy. Cái còn lại là thứ khiến con người lo lắng nhất. Không phải mất sóng, không phải mất vệ tinh, mà là sự hoảng loạn khi không ai biết chuyện gì đang xảy ra. Khi không còn thông tin, khi không còn ai nói gì, khi đài truyền hình, ứng dụng, báo mạng đều im bặt. Chúng ta sẽ sống trong một thế giới bị cắt lìa, như thể từng người đang ở một hòn đảo, xa nhau hàng trăm năm ánh sáng. Và nếu bạn nghĩ mất sóng đã là điều tồi tệ nhất, hãy tưởng tượng khi cả trái đất chìm vào bóng tối. Từ câu chuyện chiếc máy bay suýt trở thành tin tức thảm khốc, chúng ta tiến đến một nỗi ám ảnh khác. Không nằm trên trời, mà nằm dưới đất. Một thứ còn mong manh hơn cả vệ tinh, thứ đã nuôi sống nền văn minh hiện đại này như mạch máu. Và chỉ cần đứt trong vài giờ, cả thế giới sẽ không còn như cũ nữa. Bạn có tưởng tượng được một buổi sáng, bạn tỉnh dậy, và mọi thứ đều im lặng đến kỳ lạ. Không tiếng xe cộ ngoài đường, không tiếng tivi, không nhạc chuông điện thoại. Bóng đèn bật lên, rồi tắt phụt. Vòi nước không chảy, quạt không quay. Và cái nóng, cái im lặng bắt đầu siết lấy không khí. Người ta gọi đó là sự khởi đầu của một khoảng trống hiện đại, nơi mà ánh sáng văn minh bị rút phích. Tất cả chỉ cần một cú giật từ mặt trời, một cơn bão địa từ mạnh như từng xảy ra ở Quebec năm 1989. Khi đó, chỉ trong vòng 90 giây, toàn bộ lưới điện tỉnh bang lớn nhất Canada tắt ngóm. 6 triệu người chìm trong bóng tối. Nhưng đó là 1989, còn bây giờ, mọi thứ đã khác. Ngày nay, cả thế giới phụ thuộc vào điện như máu nuôi tế bào. Không điện nghĩa là không bệnh viện, không cấp nước, không ngân hàng, không dữ liệu, không tín hiệu. Và nếu cơn bão địa từ đủ mạnh, nó không chỉ cắt một vùng, mà là cả lục địa. Tại Hà Nội, vào tháng 5 năm 2025, mô phỏng từ Viện Vật lý Địa cầu cho thấy, nếu một CME cấp G5 ập tới, chỉ cần mất điện 72 giờ, Việt Nam sẽ tê liệt. Không sản xuất, không vận chuyển, không y tế, không thông tin. Và điều đáng sợ nhất là không ai biết lúc nào sẽ có lại. Hãy tưởng tượng. Tại một căn nhà tập thể ở quận Bình Thạnh, giữa trưa oi ả, chị Mai, một bà mẹ đơn thân, kể lại 24 giờ đầu tiên khi mất điện toàn thành phố. Ban đầu tôi tưởng chỉ mất điện cục bộ, con bé thì sốt cao. Tôi gọi bác sĩ, nhưng không ai nghe máy. Ứng dụng đặt xe không hoạt động. Tôi bế con chạy xuống đường, nhưng mọi cửa hàng đều đóng. Không nước, không đá lạnh, không gì cả. Bình thường chỉ cần vài thao tác trên điện thoại là xong. Hôm đó, tôi mới hiểu thế nào là bất lực. Giọng chị nghẹn lại khi kể về lúc đổ sữa cuối cùng cho con mà không biết ngày mai có còn kiếm được thêm hộp nào. Đó không phải là câu chuyện giả tưởng. Đó là điều có thể xảy ra bất kỳ lúc nào. Khi điện lưới sụp đổ, máy biến áp quá tải sẽ phát nổ như dây pháo. Hệ thống bơm nước tự động ngừng chạy. Bệnh viện mất nguồn cấp cứu. Xe cứu thương kẹt trong dòng người hoảng loạn. Các kho dữ liệu ngân hàng trắng xóa.
và một chuỗi domino bắt đầu rơi. Điện ngừng, nước mất, hàng hóa khan hiếm, cửa hàng bị vét sạch, đám đông hỗn loạn, tin đồn lan nhanh như cháy rừng. Người tin vào ngày tận thế, người ôm hết tiền mặt, người gào khóc, người tranh giành từng chai nước. Lúc đó, con người không còn cư xử như thường ngày nữa. Những giá trị từng được coi là vững chãi, đạo đức, lý trí, lòng tin, bắt đầu lung lay. Một anh tài xế từng chạy tuyến đường dài Bắc Nam chia sẻ, lúc lưới điện quốc gia sụp xuống, anh đang nghỉ ở bến xe Mỹ Đình. Mọi người nháo nhào, cảnh sát không liên lạc được, các đèn tín hiệu không còn, giao thông như một dòng sông chảy ngược. Anh nói, tôi nhìn thấy một người già bị đẩy ngã trong siêu thị vì tranh nhau gạo. Đó là hình ảnh tôi không bao giờ quên. Hà Nội khi đó không còn ánh đèn, chỉ còn ánh nến leo lét sau các ô cửa. Thành phố, từng rực rỡ ánh sáng, giờ giống như một chiếc quan tài lớn đang chìm dần trong bóng tối. Và nếu bạn nghĩ mất điện là điều tồi tệ nhất, hãy chờ đến khi bóng tối chạm vào lòng người. Khi đám đông bắt đầu mất phương hướng, tin giả tràn lan, tiếng đập phá vang lên giữa đêm khuya, người ta không còn hỏi khi nào có lại điện nữa, mà bắt đầu hỏi ai sẽ sống sót được. Có một điều thú vị là ở thời bình, con người sống vì những điều lớn lao, thành công, địa vị, ước mơ, nhưng khi bóng tối kéo đến, mọi khái niệm ấy co lại. Rất nhỏ, nhỏ như một cục pin, một hớp nước sạch, một nụ cười. Nhiều chuyên gia từng nói, thứ quý giá nhất của loài người trong kỷ nguyên số không phải là vàng, mà là dòng điện. Nhưng nếu dòng điện đó biến mất, thì liệu lòng người có đủ sáng để thay thế? Và đó cũng chính là khoảnh khắc quyết định. Khoảnh khắc mà ta biết rằng khoa học có thể mang ánh sáng tới, nhưng chỉ có lòng trắc ẩn mới giữ được con người. Nhưng có một điều mà không ai nói ra thành lời. Một điều mà chính những người làm trong ngành điện lực cũng né tránh. Bởi đó không phải lỗi do hệ thống, mà là hệ quả của sự chủ quan. Khi chúng ta đã quen sống trong ánh sáng, ta quên mất bóng tối luôn chờ ở một góc nào đó. Và chính là lúc đó, khi mọi thứ dường như đã dừng lại, thì một thứ khác mới bắt đầu chuyển động. Không phải từ mặt trời, mà từ sâu bên trong chúng ta. Khi điện thoại trở thành sắt vụn, khi tiền trong ví bạn chẳng còn nghĩa lý gì ngoài mảnh giấy, khi con người phải cởi chiếc áo mình mặc để đổi lấy ổ bánh mì nguội cứng, bạn sẽ làm gì? Có người sẽ chạy ra đường, hét lên như kẻ điên. Có người sẽ trốn trong phòng, chờ phép màu. Nhưng số còn lại sẽ phải chọn giữa hai bản năng, sinh tồn hoặc gục ngã. Ngày thứ 3 kể từ khi lưới điện toàn cầu tê liệt, những cột sóng im bặt như chưa từng tồn tại. Các siêu thị lớn nhỏ ở Sài Gòn đều đóng cửa, cạn hàng, và người dân bắt đầu tụ tập tại các giao lộ, mắt nhìn nhau đầy cảnh giác. Chỉ cần một người ném đá vào kính tiệm thuốc tây, cả đám đông lao vào như bầy sói đói. Ở một khu trọ nhỏ đường D1, Bình Thạnh, chị Hảo, một người mẹ đơn thân, ngồi co ro bên hai đứa con thơ. Tủ lạnh là cái hộp trống lạnh lẽo, nồi cơm điện chẳng còn nhúc nhích, bình nước trên kệ đã cạn. Trong túi, chỉ còn đúng 3 viên kẹo mút và một niềm tin lạc lõng rằng chắc tối nay đèn sẽ sáng lại thôi. Nhưng đêm đó, Sài Gòn chìm trong một bóng tối chưa từng có. Chẳng còi xe, chẳng ánh đèn. Đường phố yên tĩnh đến mức bạn có thể nghe tiếng người ta thở, nếu họ còn thở đều. Một số nhóm đàn ông tụ tập ở đầu hẻm. Họ không hút thuốc, không nói chuyện, chỉ nhìn chằm chằm những căn nhà có ánh nến le lói bên trong. Và rồi, những tiếng la thất thanh bắt đầu vang lên từ phía quận 8. Ai đó nói, trạm y tế bị cướp sạch thuốc. Người ta đánh nhau vì một viên paracetamol. Bạn có tin không, chỉ một viên thuốc hạ sốt cũng có thể đổi bằng một chiếc điện thoại iPhone 14. Anh Lực, một cựu quân nhân từng tham gia cứu hộ tại Quảng Trị năm 2020, kể lại khoảnh khắc anh nhìn thấy xã hội sụp đổ từ chính lòng tốt. Khi nước lũ dâng lên, dân làng đổ ra xin cứu trợ. Nhưng khi số lương khô không đủ chia, người ta giành giật. Có cụ ông bị xô ngã xuống nước chỉ vì tay đang ôm túi gạo. Anh Lực bảo, lúc đó tôi không còn nhìn thấy con người mà chỉ thấy bản năng. Và anh ngừng một chút, ánh mắt trĩu nặng. Tôi sợ không phải thiên tai. Tôi sợ khi chúng ta quay về sống như thời tiền sử thì thứ biến mất đầu tiên không phải là điện mà là đạo đức. Bạn có từng tự hỏi, nếu ngày mai bạn tỉnh dậy, không có ai gọi đến, không có ai nhắn tin, không Facebook, không Zalo, không YouTube, mọi liên kết xã hội biến mất như chưa từng tồn tại, bạn sẽ sống thế nào? Có người sẽ đào bới đất tìm củ sắn, có người sẽ đi đến sông để hứng từng giọt nước,
Nhưng có bao nhiêu người còn nhớ cách nhóm lửa bằng tay? Có ai còn nhớ làm sao xác định phương hướng khi không có Google Maps? Ngày xưa, tổ tiên ta nhìn trăng sao để đoán mùa. Nay, chúng ta nhìn đồng hồ điện tử để biết giờ cơm. Và khi chiếc đồng hồ đó tắt, chúng ta trống rỗng như những cái vỏ vô hồn. Một người đàn ông lang thang ở chợ Bình Tây, tay ôm chặt chiếc nồi nhôm cũ, hỏi từng nhà: có ai đổi gạo không? Tôi còn cây nồi, còn cái áo, còn cái radio, tôi không muốn con tôi chết đói. Nhưng hàng xóm chỉ khép cửa, vì ai cũng sợ, ai cũng nghĩ mình còn có 2 lon mì, lỡ cho rồi, lấy gì ăn. Và khi lòng tin biến mất, thì xã hội, dù có còn ánh sáng, cũng chỉ là một màn kịch hoang tàn. Câu hỏi đặt ra là vì sao chúng ta lại yếu đuối đến vậy? Có phải vì quá lâu rồi, ta không sống bằng tay chân mà sống bằng công nghệ? Quá lâu rồi, ta quên mất giá trị của một giọt nước sạch, một bữa cơm nấu bằng củi, một đêm trăng không điện nhưng tràn đầy yêu thương. Bạn có nhớ lần cuối cùng gia đình cùng ngồi ăn tối mà không ai nhìn điện thoại? Bạn có nhớ lần cuối cùng mình nghe tiếng chim hót thay vì tiếng chuông báo thức? Hay là chính chúng ta đã lựa chọn một thế giới dễ vỡ chỉ vì nó tiện lợi? Một cơn bão điện tử có thể xóa sổ cả nền văn minh số, nhưng điều làm xã hội sụp đổ lại là chính con người, là sự ích kỷ, là nỗi sợ, là sự thờ ơ trong từng ánh mắt. Giá như ta biết cách sống đơn sơ hơn, giá như ta học lại kỹ năng sinh tồn cơ bản, giá như mỗi đứa trẻ được dạy cách nhóm lửa, lọc nước, tìm đường, thì có lẽ ta đã không hoảng loạn đến vậy. Vì sinh tồn không phải là chạy trốn, mà là biết đứng vững khi mọi thứ xung quanh sụp đổ. Nhưng mọi chuyện có thật sự chỉ dừng lại ở đó. Có một nhóm người không hoảng loạn, không la hét. Họ âm thầm chuẩn bị từ trước, như thể đã biết điều này sẽ xảy ra. Họ sống trong rừng, không điện, không nước máy, nhưng vẫn tồn tại. Và điều gì khiến họ khác biệt với phần còn lại? Mặt trời không báo trước, nhưng chúng ta có thể sẵn sàng. Đó là câu mà một nhà thiên văn học giả ở Tokyo từng viết lên bảng đen trong một buổi họp khẩn giữa các cơ quan phòng chống thiên tai quốc tế. Nghe qua thì đơn giản, nhưng càng nghĩ, càng thấy chênh vênh. Bởi lẽ, làm sao con người có thể chuẩn bị cho một thứ đến từ 150 triệu cây số xa? Một luồng plasma khổng lồ bắn ra với vận tốc hơn 1 triệu km/h, làm sao cản nổi? Thế nhưng, chúng ta vẫn không thể ngồi yên. Câu chuyện bắt đầu từ một căn phòng kín trong trung tâm dữ liệu của NOAA, cơ quan quản lý khí quyển và đại dương Hoa Kỳ. Ở đó, một nhóm kỹ sư túc trực 24/7, mắt không rời khỏi màn hình hiển thị từ GOES-17 và GOES-18, hai vệ tinh quan sát không gian được đặt tại điểm Lagrange L1. Chính nhờ vị trí đặc biệt giữa trái đất và mặt trời, những con mắt nhân tạo này có thể nhìn thấy giận dữ của mặt trời trước khi nó ập tới. Ngày 13 tháng 5 năm 2024, các thiết bị cảm biến ghi nhận một luồng phun xạ bất thường. Tia X tăng đột biến, plasma bắn ra theo hình rẽ quạt. Cả đội ngũ lập tức kích hoạt cảnh báo cấp độ G4, chỉ kém mức thảm họa một bậc. Chỉ trong vòng 17 phút, toàn bộ hệ thống viễn thông Bắc Mỹ chuyển sang chế độ phòng thủ. Một phần vệ tinh được đưa vào chế độ ngủ bức xạ, cáp điện cao thế được cô lập từng phần để tránh quá tải. Một vài lưới điện lớn ở Texas, Canada, Úc giảm tải hoạt động xuống mức thấp nhất. Và thế là chúng ta thoát được một cú đấm từ không gian. Cú đấm mà nếu không có cảnh báo sớm, có thể đã đốt cháy cả nền văn minh. Nhưng liệu chỉ mình nước Mỹ có thể làm được? Không, đây là cuộc chiến toàn cầu. Ở châu Âu, lưới điện Bắc Âu bắt đầu tích hợp hệ thống tách mạch tự động, một cơ chế được thiết kế để dòng xung từ không thể lan rộng. Nhật Bản thì đang phát triển lớp phủ vệ tinh chống bức xạ. Và tại Việt Nam, một nhóm sinh viên trẻ ở Đại học Bách khoa Thành phố Hồ Chí Minh âm thầm nghiên cứu pin lưu trữ mặt trời có khả năng tự ngắt khi sóng điện tử tăng đột ngột. Một trong những sinh viên ấy là Hưng, chàng trai từng sống sót qua đợt mưa lũ khốc liệt ở Quảng Bình năm 2020. Hưng kể lại, cơn mưa kéo dài suốt 5 ngày. Đường vào làng bị chia cắt, cầu gãy, điện mất, sóng điện thoại mất, nhà bị nước nhấn chìm tới tận cửa sổ. Nhưng nhờ một cái bật lửa, một bình nước inox và 3 gói mì gói, Hưng và mẹ cậu vẫn sống sót. Cậu nói, lúc đó tôi nhận ra sống còn không phải nhờ máy móc mà nhờ những thứ nhỏ bé mà mình thường coi nhẹ. Và cũng từ đó, Hưng bắt đầu học cách tạo lửa không cần bật lửa, học cách lọc nước bằng cát, than củi và vải.
Học cách xác định phương hướng nhờ mặt trời, chứ không phải điện thoại. Bạn có thể cười khi nghe ai đó đang học cách nhóm lửa bằng đá. Nhưng hãy tưởng tượng, một ngày nào đó, mọi thứ trong túi bạn, điện thoại, thẻ ngân hàng, đồng hồ thông minh, đều vô dụng. Bạn có thể đứng giữa phố Hà Nội, giữa một trưa hè, không sóng, không điện, không bản đồ, và cũng chẳng ai giúp được bạn, vì tất cả cũng đang hoang mang như bạn. Vậy nên, từ những trung tâm dữ liệu hiện đại ở Mỹ, cho đến căn bếp nhỏ ẩm thấp ở miền Trung Việt Nam, đâu đó đang có một cuộc chuẩn bị âm thầm nhưng quyết liệt. Chuẩn bị gì? Không chỉ là công nghệ, mà là tinh thần. Nhiều quốc gia bắt đầu khuyến khích công dân học kỹ năng sinh tồn cơ bản, học cách tạo nguồn nước sạch từ ao tù, học cách cất giữ thực phẩm khô, học cách thở sâu, giữ bình tĩnh trong bóng tối. Vì đôi khi, thứ giết chết người ta không phải là mất điện, mà là hoảng loạn. Một số cộng đồng ở Lào Cai, Kon Tum, Đồng Nai bắt đầu thành lập nhóm sống thuận tự nhiên, nơi họ luyện tập sống không điện, không internet, mỗi tháng vài ngày. Ban đầu chỉ là thử nghiệm, nhưng sau vài lần, họ nhận ra một điều: càng ít phụ thuộc, càng sống vững vàng. Bạn đã bao giờ thử sống 24 giờ không điện thoại chưa? Nếu chưa, hãy thử. Hãy tập nhóm lửa bằng 2 que gỗ. Hãy học cách dùng bản đồ giấy. Hãy viết ra số điện thoại người thân, đừng chỉ lưu trong máy. Và nếu bạn đang nghe những lời này trong một căn phòng sáng đèn, với quạt chạy vù vù, thì xin hãy ghi nhớ một điều. Chúng ta không thể ngăn mặt trời nổi giận, nhưng ta có thể học cách không sợ nó. Vì trong cơn giông, điều giữ con người sống sót không phải là pin dự phòng, cũng không phải chăn ấm nệm êm, mà là tinh thần. Bạn có sẵn sàng để sống nếu ngày mai tất cả mọi thứ biến mất? Hay ít nhất, bạn đã biết cách đốt một ngọn lửa nhỏ từ 2 bàn tay trần chưa? Khi mọi ánh sáng tắt, chỉ còn ánh sáng từ trái tim dẫn lối. Người ta vẫn tưởng bão mặt trời là một hiện tượng vật lý, một vụ nổ trên tầng cao của mặt trời, phóng tia plasma vào không gian. Nhưng với tôi, đó là một phép thử cho cả loài người. Bởi bạn có để ý không, trong bóng tối, ta không chỉ mất ánh sáng, mà còn mất bình tĩnh, mất niềm tin, rồi cuối cùng, mất cả chính mình. Khi điện thoại hóa thành cục sắt nguội, khi xe hơi thành đồ bò không nổ máy, khi đô thị sáng rực một thời bỗng chìm trong im lặng, thì điều gì còn lại? Không phải là công nghệ, mà là con người, là đạo lý, là cách chúng ta cư xử với nhau. Trong cổ học, người xưa gọi đó là mối quan hệ giữa thiên thời, địa lợi và nhân hòa. Khi trời nổi giận, đất rung chuyển, nếu lòng người còn đồng lòng, thì vẫn còn con đường sống. Lịch sử đã chứng kiến, loài người đã vượt qua chiến tranh thế giới, nạn đói, bệnh dịch, sóng thần, thứ giúp họ đứng dậy, không phải vũ khí, không phải khoa học, mà là lòng nhân. Là cái siết tay giữa những người không quen, là bát cơm chia đôi trong căn nhà sập mái, là ngọn nến thắp lên trong đêm mất điện. Sự chuẩn bị tốt nhất chưa bao giờ là công nghệ cao cấp, mà là một trái tim biết sống tử tế, biết nghĩ cho người khác, biết chia sẻ, trước cả khi biến cố xảy ra. Vì vậy, nếu bạn cảm nhận được điều gì đó từ video này, hãy chia sẻ nó cho một người bạn. Biết đâu, ngày mai, khi cơn bão đến, bạn chính là ánh sáng trong đêm của họ. Và nếu bạn từng thấy mình đâu đó trong câu chuyện này, hãy comment tôi cũng vậy, để chúng ta biết rằng ta không cô đơn trên hành trình này. Còn nếu bạn muốn lan tỏa những triết lý sống tử tế, sâu sắc và thức tỉnh, hãy nhấn thích, đăng ký kênh Bí mật Nhân Quả và gửi video này đến người mà bạn thương. Bởi vì, nếu bạn nghĩ siêu bão mặt trời là tất cả, thì có lẽ bạn chưa từng nghe về thứ sẽ đến sau nó.